Xin chào tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Smart Spotlight, bản tin cập nhật thị trường đầu tuần được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Thưa quý nhà đầu tư, thì trong tuần qua, thị trường chứng khoán Việt Nam tiếp tục chịu sức ép điều chỉnh trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị bắt đầu gia tăng trên toàn cầu. Từ cuộc chiến thế quan giữa Mỹ và Trung đến bất ổn ở khu vực Trung Đông thì đang tạo ra một bức tranh thị trường rất là phức tạp và khó đoán. Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ giúp quý nhà đầu tư cập nhật lại toàn bộ diễn biến của thị trường trong và ngoài nước, phân tích những rủi ro và cơ hội đến từ yếu tố địa chính trị và đặc biệt hơn hết là góc nhìn và chiến lược giao dịch trong tuần này. Và trước khi đến với phần nhận định của chúng tôi thì xin mời quý nhà đầu tư cùng điểm lại những tin tức nổi bật nhất trong tuần qua ạ. Rất vui được gặp lại quý nhà đầu tư và tôi là Trúc Linh, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng ngày hôm nay với chủ đề Thách thức từ biến động địa chính trị. Và rất vinh hạnh được chào đón sự trở lại của anh Đồng Thanh Tuấn, là chuyên viên phân tích đến từ công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam ạ. Em chào anh Tuấn. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Thưa anh Tuấn, thì với những diễn biến biến động của địa chính trị trong tuần vừa rồi đã làm cho thị trường trong nước có tuần giảm điểm thứ hai liên tiếp và VN Index đóng cửa ở mốc 1.315 điểm, mất gần 1.1%. Thì anh Tuấn nhận định như thế nào về diễn biến giao dịch trong tuần vừa rồi vậy ạ? Chúng ta thấy là trong tuần rồi chúng ta có khá nhiều tin tức đến từ phía quốc tế này, chúng ta đến từ phía nội địa này. Thì nhìn chung chúng ta thấy là cái đà giảm điểm của VN nó không phải là điều mà chúng ta gọi là bất ngờ, tại vì ở những tuần trước đấy chúng ta đã từng thấy câu chuyện là đà tăng chúng ta đã có những sự phân hóa nhất định rồi. Thì thành ra là trong cái tuần vừa rồi chúng ta có một cái nhịp điều chỉnh nhẹ thì nó là chiều mà chúng ta khá là kỳ vọng được. Như lên cái chia sẻ, chúng ta thấy là VN giảm phải tầm hơn 14 điểm một xíu, đóng cửa tại mức là 1.315,5 điểm, từ mức giảm phải tầm 1,1%. Chúng ta thấy là trong tuần rồi áp lực giảm điểm rất phần lớn và đến từ câu chuyện của nhóm Vingroup. Chúng ta có đà giảm đến từ cổ phiếu của Vingroup này, Vinhome này, Vincom Retail này. Thì cả ba cổ phiếu này đóng có mức giảm tầm hơn 18 điểm một xíu. Ở chiều còn lại chúng ta có sự tích cực hơn và đến từ cái sự phục hồi đến một số cổ phiếu của nhóm ngân hàng này, như là cổ phiếu của Vietinbank này, Techcombank này, Sacombank, AVBank. Cả bốn cổ phiếu này đều có hiệu suất rất là tốt trong tuần qua. Bên cạnh đó chúng ta thấy sự trở lại của nhóm bán lẻ với sự tham gia của nhóm của cổ phiếu là Thế Giới Di Động này. Thì nhìn chung chúng ta có sự là dịch chuyển giữa dòng tiền giữa các nhóm ngành với nhau. Thành ra câu chuyện nhìn chung trong tuần qua là không quá bi quan cho lắm. Nếu chúng ta nhìn một góc nhìn khác thì chúng ta nhìn là câu chuyện là giữa các nhóm nhà đầu tư, tôi sẽ thấy là cái diễn biến trong tuần rồi nó khá là tôi nghĩ là chậm rãi, thận trọng này. Áp lực bán vẫn có, nhưng mà nhìn chung là thanh khoản đang giảm rồi. Chúng ta thanh khoản sẽ rơi vào tầm 18.000 tỷ một phiên thôi, giảm tầm 9% so với tuần trước. Nhìn chung chúng ta thấy là câu chuyện là giữa các nhóm nhà đầu tư với nhau là đang bắt đầu cái sự là chốt lời một số những cổ phiếu có hiệu suất cao này, bắt đầu mình mua lại những cổ phiếu có hiệu suất nó chưa tốt lắm ở những cái tuần trước. Tuy vậy chúng ta thấy là khối ngoại này họ bắt đầu mua ròng trở lại khoảng tầm 350 tỷ. Họ mua ròng đối với một số cổ phiếu như là Eximbank 262 tỷ này, DG World 222 tỷ và VPBank 186 tỷ. Ở chiều lại thì khối ngoại họ bán cũng khá nhiều đấy, họ bán có tầm 238 tỷ đối với là Sài Gòn Hà Nội Bank này, HAH 230 tỷ này. Rồi chắc là đáng chú ý nhất vẫn là câu chuyện của nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước trong tuần qua. Chắc phải là nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước đâu đó chỉ mua ròng tầm 80 tỷ thôi. Nhưng mà xét riêng của những tự doanh chúng ta thấy cái giới mua ròng tầm 1,3 nghìn tỷ, một số rất là đáng kể so với những diễn biến chung của tự doanh trong ít nhất là tầm 6 tuần gần nhất. Đối với tự doanh thì họ mua ròng khá là nhiều, một số cổ phiếu như là Hòa Phát này hơn 150 tỷ này, FPT này khoảng tầm 120 tỷ, cuối cùng là Techcombank hơn 100 tỷ. Nhìn chung là chúng ta thấy là chắc là trong tuần qua chỉ có là nhóm nhà đầu tư trong nước là họ bắt đầu chốt lời thôi, còn lại các nhà đầu tư tổ chức họ bắt đầu mua ròng trở lại rồi. Rõ ràng là cho thấy là nhờ biến động của địa chính trị này, phần rủi ro là do là thị trường của VN Index đã tăng ở một nhịp dài và đặc biệt là dòng tiền nó phân hóa giai đoạn trước rất là nhiều vào nhóm Vin, nên là áp lực chốt lời của giai đoạn này cũng rất là lớn. Mà bên cạnh đó thì dòng tiền tạo điều kiện cho dòng tiền vào những cái nhóm mà còn dư địa như là bán lẻ nè và ngân hàng mà anh Tuấn vừa đề cập. Thì chuyển sang thị trường quốc tế thì cũng do là địa chính trị có sự bất ổn này nên là
hầu hết các thị trường trọng điểm trong tuần qua ở trên thế giới thì có chìm trong sắc đỏ. Thì anh đánh giá như thế nào về diễn biến của các thị trường trọng điểm trong tuần qua ạ? Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì như mọi người có thấy là trong tuần rồi chúng ta vẫn có rất nhiều tin ở đây là gần như là mỗi ngày đều có những cái tin lớn. Như vậy mà đầu tuần trước ngày 9 tháng 6 và ngày 10 tháng 6 chúng ta có một cái kết quả như là gần như là họp báo về câu chuyện là đàm phán thuế quan giữa Mỹ và Trung. Trước mắt chúng ta vẫn có những cái kết quả nó mang tính là lạc quan về bề mặt. Bề mặt ở đây là câu chuyện là Mỹ và Trung họ bắt đầu họ thống nhất lại câu chuyện lại những cái thỏa thuận mà họ đã từng đề cập tại Geneva vào tháng 5 trước đấy. Thì trong tháng 6 họ bắt đầu họ chỉ gọi là mình chính thức mình đưa những cái thứ này về đi chấm mực đen thôi. Thì cụ thể là Mỹ họ vẫn đang rất tự hào về câu chuyện là họ sẽ áp thuế 55% đối với Trung Quốc. Nhưng mà khi mà Tuấn phân tích những con số này ra thì con số 55% này nó đến từ ba yếu tố khác nhau. Thứ nhất là câu chuyện về mức thuế đối ứng là vẫn đang giữ mức nền 10%. Thứ hai là câu chuyện là mức thuế của fentanyl liên quan đến fentanyl thì rơi vào tầm 20%. Và cùng 25% còn lại sẽ đến từ một số các mặt hàng như là thép và nhôm đã bị áp thuế trước đấy. Thì tổng thể về mức thuế mà Mỹ sẽ áp vào Trung Quốc nó sẽ rơi vào tầm từ 30-35% mà thôi. Chứ còn phần vẫn là tùy mặt hàng và không mặt hàng nó rơi đến tầm 50% cả. Thì ở chiều ngược lại Trung Quốc vẫn đang áp thuế tầm 10% về mặt thuế trả đũa đối với phía Hoa Kỳ. Và đâu đó thì Tuấn đọc ngoài kia thì mọi người vẫn đang nghĩ rằng Trung Quốc họ có cái sự chênh cơ đối với Mỹ, nhưng mà nhìn chung thì hai bên khá là cân bằng với nhau. Về phía của Trung Quốc thì họ nới lỏng cái câu chuyện là xuất khẩu đất hiếm cho phía của Mỹ trong vòng 6 tháng. Và sau 6 tháng này chúng ta sẽ phải đàm phán lại từ đầu. Và trong vòng 6 tháng này thì Mỹ cũng phải thực hiện những cái cam kết của họ về câu chuyện là nới lỏng các quy định về xuất khẩu công nghệ, cũng như câu chuyện về chip chẳng hạn. Sau ngày thứ hai và thứ ba thì chúng ta bắt đầu có những cái tin nó mới hơn. Câu chuyện là ông Trump bắt đầu là tuyên bố sẽ tái áp thuế đơn phương trong vòng 2 tuần tới nếu các quốc gia không thỏa hiệp trong đàm phán. Chúng ta thấy là cái thời hạn mà 90 ngày trong câu chuyện là tạm hoãn thuế đối ứng hiện tại vẫn còn tầm 2-3 tuần thôi là hết hạn rồi. Thì ông Trump bắt đầu ông ấy sẽ gia tăng sức ép đến các quốc gia đang đàm phán với Hoa Kỳ, và Việt Nam cũng là một trong những quốc gia đấy. Thì Tuấn nghĩ là ông Trump từng đề cập đến câu chuyện là sẽ gửi thư đến tầm 18 quốc gia đang đàm phán với Hoa Kỳ về chuyện thuế quan. Thì tôi nghĩ khả năng cao chúng ta đang nằm trong đấy. Thì chúng ta cũng nghe một câu chuyện là trong tuần rồi chúng ta đã có một cuộc họp với phía Mỹ trong vòng 4 ngày thì phải về câu chuyện thuế quan. Thì kết quả nhìn chung vẫn đang cố gắng chúng ta đang cố gắng tìm đến những cái điểm chung để mà có những cái thỏa thuận tốt nhất có thể. Và những 2 ngày cuối tuần của tuần rồi á, hay là một câu chuyện nó lại khá là khó đoán hơn, câu chuyện của phía của Trung Đông. Bắt đầu bằng câu chuyện là Israel bắt đầu là bắn tên lửa vào Iran nhằm tấn công một số cái việc những cái nhà nghiên cứu của phía Iran. Thì Iran thì họ lập tức trả đũa câu chuyện là bắn tên lửa ngược lại về phía Israel. Thì trong tuần rồi chúng ta thấy một câu chuyện nó khá là đột biến này, câu chuyện là giá dầu. Giá dầu trong tuần rồi chúng ta thấy là giá dầu của WTI này, giá dầu của Brent này đều tăng hơn 12% trong tuần rồi. Tính liệt kế từ đầu tháng hiện tại chúng ta có mức tăng tầm hơn 20%. Một tăng rất là đột biến mà một tháng trở lại ở đây mà thôi. Thì nhìn chung chúng ta thấy là các nhà giao dịch trader họ đang định giá rằng cái cuộc khủng hoảng tại Trung Đông có khả năng sẽ kéo dài hơn dự kiến và nó sẽ làm gián đoạn cái nguồn cung đối với dầu. Và đó là lý do tại sao mà giá dầu trong tuần rồi tăng khá là mạnh. Điều từ cái việc mà từ thông báo mà của Trump về thuế quan giữa động thái giữa Trump, chính quyền Mỹ và Trung Quốc đã làm cho thị trường chứng khoán trong tuần rồi ở châu Á thì như thế nào vậy anh? Thì với châu Á chúng ta thấy là chắc là tăng giảm không đồng thuận đi. Chúng ta thấy là Đài Loan, Hàn Quốc họ tăng khá là tốt này, khoảng tầm hơn từ 2-3%. Trong khi đó thì Việt Nam chúng ta giảm tầm 1% này. Chắc là rõ ràng nhất là câu chuyện của châu Âu. Châu Âu là chịu ảnh hưởng khá là nhiều của tuần rồi. Chúng ta thấy là Pháp và Đức giảm từ 1,5% đến 3%. Trong khi đó thì Mỹ lại khá là không mặn mà cho lắm. Đó là chúng ta từng nghĩ đến câu chuyện là nếu với Mỹ thì Mỹ có một cái thỏa thuận thuế quan nó tốt đẹp với Trung Quốc đi, thì thị trường chứng khoán Mỹ chắc là phần sẽ tăng điểm thôi. Thì đúng là trong tuần rồi chúng ta có đà tăng tầm từ ngày thứ hai và ngày thứ ba, nhưng thực tế thì cái phản ứng của thị trường nó không quá tốt, tức là đà tăng của tuần ngày thứ hai và thứ ba bắt đầu nó giảm dần vào thứ tư, thứ năm, thứ sáu này, cùng với những thông tin đến từ phía của CPI của Mỹ này là tăng từ 2,3% lên 2,4%. Thành ra là cái chỉ số của S&P 500 của Mỹ đóng cửa trong tuần rồi mức giảm tầm 0,4%.
Nhìn chung là trader cũng tại Mỹ thì không quá lạc quan cho lắm về câu chuyện là thuế quan tại Mỹ này, cùng với những câu chuyện về lạm phát sắp tới. Dạ. Bên cạnh đó thì vừa nãy anh Tuấn có nhắc tới việc xung đột của Israel với lại Iran á anh Tuấn. Thì và sau khi mà có sự xung đột này thì bên phía Iran họ cũng tuyên bố là đóng hoàn toàn cái eo biển, mà cái eo biển này là cái tuyến vận tải dầu mỏ quan trọng nhất của thế giới. Thì là điều đó đã làm cho giá dầu trong tuần rồi nó tăng một cách rất là đột biến, và mức tăng lũy kế trong tháng vừa rồi vượt hơn 20%. Vậy liệu giá dầu có tăng như vậy có làm nguy cơ lạm phát quay trở lại hay không anh? Cái câu hỏi này khá là thú vị, tại vì cái mình không tính được là câu chuyện là rủi ro có leo thang hay không. Có tới yếu tố đầu tiên để mà phân tích lại á, chúng ta thấy được cái vai trò của eo biển Hormuz nó khá là quan trọng đối với chuỗi cung ứng dầu trên toàn thế giới. Thì theo như Tuấn đọc về một số thống kê á, thì nó có khoảng tầm 20% lượng dầu mỏ và 25% lượng khí LNG đi qua vùng eo biển Hormuz này. Thì trong ngày thứ Bảy vừa rồi á, thì Iran lên tiếng về câu chuyện là sẽ đóng cửa eo biển này và không cho bất cứ tàu thuyền đi qua. Thì ít nhất với câu chuyện của chiến tranh chắc chắn là sẽ làm tàu thuyền bị ảnh hưởng này. Thứ hai là Iran cũng muốn tạo một cái đòn bẩy nhất định trong lợi thế đàm phán với những cái định chế tài chính khác trên thế giới như là Mỹ, trong câu chuyện là chiến tranh với lại Iran, chiến tranh với lại Israel. Thì rủi ro leo thang hay không, tôi nghĩ là vẫn chưa đủ cơ sở để khẳng định rằng Iran sẽ tiếp tục gia tăng căng thẳng tại khu vực Trung Đông. Yếu tố thứ nhất là câu chuyện là Iran họ vẫn đang gọi là ăn miếng trả miếng thôi. Tại vì trước đây ít nhất đây không phải là lần đầu tiên mà Israel bắn tên lửa vào Iran. Trước đó chúng ta từng có câu chuyện là của Israel và Hamas này, nhất là 2 lần. Thì Iran đã trả đũa 2 lần, nhưng mà cả 2 lần này đều không đẩy quá mạnh, không đi quá xa. Tính tới điểm hiện tại thì Iran họ bắn trả khá nhiều ấy. Trong cuối tuần rồi cũng xem khá nhiều tin tức trên cái mạng xã hội này, gần như tên lửa họ bay ngập trời luôn. Nhưng mà câu chuyện rằng rủi ro leo thang hay không thì chúng ta phải tính là câu chuyện là bây giờ Iran họ đang cần cái gì. Thì trong một cái bài phân tích Tuấn đọc vào tầm tháng 4 á, thì bên phía Iran họ đang chờ một cái cơ hội rằng họ sẽ được gọi là bãi bỏ tất cả các lệnh trừng phạt đến từ phía của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Và cái việc mà trừng phạt này nó sẽ hết hạn vào tháng 10, ngày 18 tháng 10 2025. Thì nếu Iran họ có thể chờ đến cái ngày này thì họ có thể gần như là thoải mái với câu chuyện là họ có thể phát triển hạt nhân nếu họ muốn. Tại vì cái lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc á, nó chỉ đề cập câu chuyện là Iran nếu không phát triển hạt nhân thì họ sẽ không bị trừng phạt. Còn hiện tại thì trong cái câu chuyện của nhiệm kỳ lần đầu của ông Trump thì ông Trump đã từng rút mình khỏi cái hiệp định này rồi. Và hiện tại Mỹ sẽ không có tiếng nói trong câu chuyện là ngăn chặn Iran trong chuyện phát triển hạt nhân. Thì đây là yếu tố chúng ta cần phải theo dõi. Hiện nghĩ khả năng cao là Iran họ sẽ gọi là trao đổi những cái với quy mô nhỏ thôi. Iran bắn bao nhiêu tôi bắn bao nhiêu, và sẽ kéo dài đến toàn tháng 10. Và sau tháng 10 chúng ta phải cân nhắc lại và tính toán lại những cái rủi ro mà Iran hay mang tới. Và câu chuyện là giá dầu tăng như vậy có ảnh hưởng đến lạm phát hay không, tôi nghĩ hiện tại là vẫn chưa đủ. Chưa đủ ở đây là câu chuyện là chúng ta có thấy giá dầu tăng rất nhanh trong vòng tầm 20% trong vòng 2 tuần. Và trước khi chúng ta có thông tin về câu chuyện là Israel và Iran đó, thì giá dầu đã bắt đầu hình thành đáy rồi, ít nhất là tầm cuối tháng 5 rồi. Thì cái đà tăng mà tầm ở đầu tháng 6 nó không phải là câu chuyện là vì có tin tức như vậy về cái sự rủi ro về chiến lược nguồn cung, mà chúng ta có cái mức tăng về giá dầu. Tức là cơ bản mà thấy thì động lực tăng của giá dầu đã có rồi, và triển vọng tăng trưởng giá dầu về sau nó phụ thuộc vào một câu chuyện rằng cái lực hấp thụ của dầu trong tương lai sẽ như thế nào. Tại vì chúng ta thấy là các chỉ số về sản lượng công nghiệp này, sản lượng sản xuất của châu Âu này, hay là của phía Trung Quốc này vẫn đang khá là yếu. Gần như chúng ta thấy chỉ số PMI của khu vực châu Âu và khu vực Trung Quốc vẫn đang duy trì ở mức dưới 50 điểm, tức là nằm ở mức thu hẹp. Thành ra cái khả năng mà tiêu thụ dầu trên thế giới nó vẫn đang duy trì ở mức thấp. Thành ra là tôi đang nghĩ câu chuyện là cái đà tăng của tuần rồi và nhất là 2 tuần nhất nó là một cái đà tăng mang tính kỹ thuật, ít nhất là như vậy. Và chúng ta sẽ phải tính toán lại, ít nhất là trong một vòng 2 tuần tiếp theo, rằng Iran có tiếp tục là leo thang căng thẳng nữa không. Nếu có thì chắc là cái xu hướng về giá dầu sẽ là đảo chiều, từ giảm và tăng. Và lúc đó sẽ lúc mà chúng ta tính về câu chuyện là lạm phát có quay trở lại hay không. Tại vì cái giá dầu, cái biến động của lạm phát hiện tại đối với khu vực của Mỹ này, châu Âu này, hay là phía của Việt Nam nói chung,
thì đang hưởng lợi khá nhiều về câu chuyện là giá dầu giảm, ít nhất là giảm tầm 4 tháng trở lại đây. Và nó làm cho nó tạo ra một cái hiệu ứng giảm phát đối với cái chỉ số lạm phát chung, và nó ảnh hưởng luôn cả về cái câu chuyện là chi phí về vận tải. Thành ra nếu mà lạm phát quay trở lại và mức tăng nó đột biến như 2 tuần gần đây thì đó sẽ là lúc mà chúng ta tính lại câu chuyện về lạm phát. Rõ ràng là mọi thứ nó vẫn phải chờ đợi cái tín hiệu tiếp theo, và hiện tại là cũng không quá lo lắng về những cái diễn biến địa chính trị vừa rồi ạ. Quay trở lại với thị trường chứng khoán Việt Nam thì áp lực điều chỉnh trong tuần rồi cũng khá lớn từ việc chốt lời của nhóm có hiệu suất cao từ nhóm Vingroup, và bên cạnh đó trong cái phiên cuối tuần vừa rồi thì dòng tiền có tín hiệu dòng tiền bắt đáy quay trở lại và giúp VN Index thu hẹp lại đà giảm. Và trong cái bối cảnh vừa có áp lực chốt lời mà vừa có tín hiệu bắt đáy thì anh Tuấn kỳ vọng như thế nào về triển vọng giao dịch trong tuần này ạ? Điều đầu tiên là Tuấn sẽ kỳ vọng là câu chuyện là chúng ta sẽ thấy thị trường bắt đầu ổn định, ít nhất là trong phiên ngày hôm nay, tại vì cái biến động của phía Trung Đông nó không phải là lần đầu tiên mà hình thành. Thứ hai là câu chuyện là chúng ta vẫn đang nằm trong vùng hỗ trợ, ít nhất là câu chuyện ngắn hạn đi 1310, 1320 điểm, thì đây sẽ điều đầu tiên Tuấn sẽ kỳ vọng. Nhưng mà chúng ta phải cân nhắc luôn về những cái triển vọng nó dài hơi hơn, là câu chuyện là với những cái đà tăng nó tính là triển vọng về trung dài hạn đi, chúng ta sẽ cần dòng tiền lan tỏa. Yếu tố lan tỏa đầu tiên sẽ là câu chuyện là chúng ta sẽ chờ đợi các nhịp chỉnh mang tính kỹ thuật đến từ phía của Vingroup. Thì trong cái đoạn mà điều chỉnh của Vingroup thị trường sẽ bắt đầu rung lắc. Và trong đoạn rung lắc đó chúng ta sẽ cần cái sự lan tỏa cái dòng tiền đến một số nhóm ngành có vốn hóa lớn này, như là nhóm cổ phiếu của ngân hàng này, bán lẻ này, công nghệ này, thép này. Thì cơ bản những nhóm ngành này là những ngành nó nặng về yếu tố nội địa hơn, nó không bị ảnh hưởng quá nhiều về những cái yếu tố bên ngoài. Thành ra chúng ta vẫn sẽ kỳ vọng được câu chuyện về tăng trưởng, ít nhất là trong quý 2, quý 3 sắp tới. Thì trong trường hợp tôi nghĩ là kém khả quan nhất đi, chúng ta có cái sự lung lay về mặt tâm lý đến từ các yếu tố về địa chính trị, về chiến tranh này, về yếu tố về thuế quan không ổn định này, lạm phát của Mỹ thì vẫn còn này, khó đoán này, thì vẫn có khả năng là chúng ta sẽ thấy được những nhịp chỉnh nó sẽ sâu hơn trong từng kỳ vọng. Thì đây là một vùng mà tôi sẽ nghĩ là vùng hỗ trợ cứng đối với VN là vùng 1240 điểm, ít nhất là vùng trung dài hạn. Đó là những quan điểm mà anh Tuấn vừa đưa ra, và cũng cho thấy là anh Tuấn có một cái quan điểm hơi thận trọng, cũng giúp cho quý nhà đầu tư là quản trị được những rủi ro trong giai đoạn hiện tại. Và Trúc Linh cũng xin cập nhật thêm này về tình hình trong nước trong tuần vừa qua. Thì Việt Nam cũng đã có những nỗ lực và kết quả tích cực quan trọng trong tuần rồi, khi mà chính thức trình Quốc hội lập trung tâm tài chính quốc tế tại Việt Nam. Điều này sẽ giúp cho Việt Nam có sự kết nối với thị trường quốc tế toàn cầu và thu hút nguồn vốn FDI. Bên cạnh đó thì Việt Nam vừa chính thức trở thành đối tác của nhóm BRICS. Đây là một nhóm có nền kinh tế mới nổi hàng đầu trong thế giới, và nhờ cái bước tiến này thì chính sách đối ngoại của Việt Nam cũng sáng cửa hơn, và thể hiện là mong muốn và tiếng nói của Việt Nam trên trường quốc tế cũng bắt đầu phát triển hơn. Và bên cạnh đó thì Việt Nam và Hoa Kỳ vừa kết thúc vòng đàm phán thứ 3 trong thương mại đối ứng. Trong 4 ngày đàm phán thì Việt Nam và Mỹ cũng đã có những tiến bộ và thu hẹp khoảng cách trong tất cả các lĩnh vực đàm phán. Trong đó hai bên đã thống nhất là sẽ tổ chức cuộc họp trực tuyến trong những ngày tới để tiếp tục thảo luận các vấn đề còn tồn đọng và chuẩn bị cho cuộc đàm phán trực tuyến giữa Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ và Bộ trưởng của Việt Nam Nguyễn Hồng Diên, và mở đường cho hiệp định và song phương sắp tới. Đây là những cái thông tin mà Việt Nam đạt được trong tuần vừa rồi rất là tích cực mà Trúc Linh muốn cập nhật cho quý nhà đầu tư. Và thưa quý nhà đầu tư, trước khi đến với phần câu hỏi của khán giả thì Trúc Linh mời quý nhà đầu tư cùng xem phần quảng cáo các sản phẩm tài chính đến từ công ty chứng khoán Miraset ạ.
Chào mừng quý nhà đầu tư. Thì trong thời gian phát quảng cáo thì chúng tôi cũng đã nhận được một vài câu hỏi từ quý nhà đầu tư, nhờ anh Tuấn giải đáp cho quý nhà đầu tư. Câu hỏi đầu tiên là căng thẳng giữa Iran và Israel có làm tác động cho thị trường điều chỉnh nữa hay không? Nên giữ tiền hay chọn nhóm ngành nào phòng thủ thưa anh Tuấn? Nhóm ngành phòng thủ hay là giữ tiền thì tôi nghĩ câu chuyện là chúng ta nên chọn nhóm ngành nó có ít cái sự biến động và ít cái sự tác động bởi các yếu tố về địa chính trị ngoài kia. Thì quan điểm chung của Tuấn là vẫn đang tập trung vào các nhóm ngành nó có tính nội địa cao, cũng như là có những nhóm ngành nó chúng ta từng biết đi, chuyện của ngân hàng này, bán lẻ, công nghệ, thép này, chứng khoán này. Đây là những nhóm ngành mà chúng ta có yếu tố rất nhiều yếu tố hưởng lợi về mặt nội địa, từ tiêu dùng này, đầu tư công này, tăng trưởng tín dụng này, hay là thay đổi về luật. Bất động sản là một nhóm ngành khá là hấp dẫn, ít nhất về thời điểm hiện tại. Tại vì chúng ta có khá nhiều cái sự thay đổi về pháp lý trong câu chuyện là thay đổi về luật quy hoạch này, hay là thay đổi hay là câu chuyện là luật hóa về nghị quyết 42 về câu chuyện xử lý nợ xấu, khai thông nguồn vốn tín dụng này. Hay đây nhóm ngành vẫn sẽ kỳ vọng được câu chuyện tăng trưởng nó tốt hơn. Còn những nhóm ngành nó có chịu tác động nó khá là nhiều bởi cái yếu tố về địa chính trị, như câu chuyện là chịu ảnh hưởng bởi cái yếu tố về giá dầu này, yếu tố về xuất khẩu này, và vốn FDI này, tôi nghĩ sẽ phải theo dõi thêm. Còn câu chuyện là thì chiến tranh giữa Israel và Iran nó có làm thị trường giảm mạnh hay không á, thì tôi nghĩ là thị trường yếu tố này khá là khó phân tích, tại vì hai yếu tố này nó không hoàn toàn liên kết với nhau. Chúng ta sẽ thường tính được câu chuyện là cái hệ số tương quan giữa thị trường Việt Nam và thị trường Mỹ, nhưng mà cá nhân tôi thấy câu chuyện là cái hệ số tương quan này trong lịch sử thì nó sẽ có đoạn tương quan rất cao, có những đoạn hiện gần như không có tương quan luôn, và gần như có độ trễ. Thì bây giờ chúng ta tính là câu chuyện là chiến tranh ở Trung Đông nó có ảnh hưởng đến Việt Nam hay không, tôi nghĩ là khả năng là không, nó chỉ ảnh hưởng đến câu chuyện về công lý mà thôi. Cái chúng ta cần theo dõi chi tiết hơn câu chuyện là rủi ro về điều chỉnh sẽ là câu chuyện là cái sự thay đổi về mặt dòng tiền giữa các nhóm ngành. Tại vì ít nhất là khoảng tầm 3-4 tuần nhất mình đã thấy câu chuyện là dòng tiền bắt đầu yếu dần rồi, là tăng chúng ta là cái dầu quá lâu mà chúng ta không có một cái nhịp chỉnh nào nó tạo được vấn đề mới. Thì bây giờ chúng ta sẽ thấy là cái nhịp chỉnh đó nó sẽ cần một cái lý do nó phù hợp hơn để mà chúng ta có những nhịp chỉnh mang tính kỹ thuật trong ngắn hạn để mà thiết lập một cái nền mới. Rủi ro điều chỉnh lớn hơn thì chúng ta sẽ phải chờ xem một câu chuyện là Iran họ muốn đẩy xa đến đâu, và tôi nghĩ khả năng cao là sẽ không đi quá xa đâu. Dạ. Nhờ câu trả lời của anh Tuấn chắc là quý nhà đầu tư đặt câu hỏi vừa rồi cũng yên tâm hơn. Câu hỏi thứ hai mà quý nhà đầu tư gửi đến cho chương trình chúng tôi đó là giá dầu tăng mạnh, cổ phiếu dầu khí liệu có còn dư địa không ạ? Tôi nghĩ là câu hỏi khá là hay ở điểm hiện tại, tại vì chúng ta thấy là chúng ta có ngành dầu khí, chúng ta vẫn có hoạt động xuất khẩu dầu, chúng ta vẫn có nhập khẩu dầu. Thì câu chuyện là giá dầu tăng 20% trong một tháng như vậy, tức là vòng 2 tuần đó, thì nó có khá nhiều yếu tố còn phải theo dõi. Thứ nhất là câu chuyện là cái tỷ trọng xuất nhập khẩu chúng ta là bao nhiêu phần trăm, tại vì chúng ta vẫn xuất khẩu dầu chủ yếu là phục vụ cho nội địa mà thôi, thì có khả năng sẽ ảnh hưởng đến câu chuyện là chi phí đầu vào. Còn câu chuyện là phản ánh lên giá cổ phiếu hay không thì đúng là Tuấn có thấy là các cổ phiếu dầu khí trong tuần rồi tăng khá là mạnh, nhưng mà mình phải cân nhắc là một câu chuyện là cái đợt tăng của giá dầu nó sẽ kéo dài bao lâu. Tại vì trong thứ Bảy tuần rồi đi, thì Tuấn đề cập một câu chuyện là Iran họ đe dọa sẽ đóng cửa eo biển Hormuz đi, nhưng mà trên thực tế chúng ta vẫn thấy là trong ngày thứ Bảy và Chủ nhật các tàu thuyền đi qua khu vực này vẫn trả lời với phía báo chí rằng chúng tôi đi qua bình thường, chúng ta không có rủi ro gì cả. Thì phải xem lại là câu chuyện là Iran họ có đang đe dọa và không làm hay không, như kiểu giơ cao đánh khẽ ấy. Thì đây chúng ta tôi còn phải theo dõi. Thì Tuấn nghĩ trước mắt vẫn là câu chuyện là nhịp tăng của giá dầu sẽ là nhịp tăng mang tính kỹ thuật nhiều hơn là câu chuyện là sự thay đổi hoàn toàn về xu hướng về giá dầu trong dài hạn. Ít nhất là do câu chuyện là chúng ta sẽ phải chờ đến tháng 10 để có yếu tố nó rõ ràng hơn câu chuyện là Iran sẽ phản ứng thế nào với Israel. Dạ. Cảm ơn những câu trả lời mà anh Tuấn vừa giải đáp cho quý nhà đầu tư. Thì Trúc Linh cũng xin nhắc thêm là trong tuần này chúng ta có các sự kiện quan trọng. Thứ nhất là việc mà Fed sẽ công bố lãi suất vào ngày 19 tháng 6 theo giờ Mỹ, và cũng vào ngày 19 tháng 6 tới theo giờ Việt Nam thì là thứ Năm,
chúng ta sẽ có lịch đáo hạn phái sinh và ngày 20 tháng 6 là thứ Sáu vào cuối tuần sau sẽ là lịch của quỹ ETF Vanex và FTSE phải tái cơ cấu danh mục của mình, thì quý nhà đầu tư nên thận trọng đưa ra chiến lược giao dịch trong cái giai đoạn này trước những cái sự kiện quan trọng trong tuần này. Và đến đây thì thời lượng của chương trình Max Talk Live cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong những số phát sóng tiếp theo. Rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Đừng quên bấm đăng ký fanpage, kênh YouTube của chứng khoán Mirabaud Asset và mở chuông thông báo để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và chúc quý nhà đầu tư một tuần giao dịch hiệu quả ạ.